liên quan đến bài học chúng ta. Mọi người có sẵn sàng chưa? Nhóm nào sẵn sàng thì chúng ta sẽ làm trước. Cô đợi các nhóm một chút ạ. Ok. Cô ơi, cho nhóm 3 lên đầu đúng không cô? Được em. Vâng ạ, cô đợi nhóm. Cô và các bạn tiến vào nói chưa ạ? Tôi nhìn thấy rồi em. Thì hôm nay em xin giới thiệu nhỏ em trình bày về bài tập của nhóm. Thì bài tập của nhỏ em là về complex sentence hay câu phức trong tiếng Anh. Đây là tình huống của nhóm em. Thứ nhất là đi vào định nghĩa definition. A complex sentence is combination of one independent clause and one or more independent clause. Thì câu phức trong tiếng Anh là sự kết hợp của một mệnh đề độc lập và một hay nhiều mệnh đề phụ thuộc. Ví dụ thì John went to the hospital because of his broken leg. Trong câu này nó sẽ gồm hai phần, đó là John went to the hospital. Đây sẽ là mệnh đề độc lập, và phần thứ hai là because of his broken leg, thì đây sẽ là mệnh đề phụ thuộc hay dependent clause. Thì để hiểu rõ hơn về câu phức, chúng ta sẽ đi tìm hiểu sâu hơn về mệnh đề độc lập và mệnh đề phụ thuộc. Thứ nhất là về mệnh đề độc lập, independent clause. There are two kinds of clauses in English, independent and dependent. Unindependent clause can be a sentence by itself. Independent clause is another name for single sentence. Thì thứ nhất là về mệnh đề độc lập. Nó là một mệnh đề diễn đạt một ý hoàn chỉnh, hay nó chính là một câu đơn hoàn thiện về mặt cấu trúc ngữ pháp và nghĩa. Nó có thể tính độc lập của mình. Như ở ví dụ trên thì phía John went to the hospital last week chính là một mệnh đề độc lập, nó có đầy đủ chủ ngữ, động từ diễn đạt một ý hoàn chỉnh là John đến bệnh viện, và nó có thể tính độc lập được. Tiếp theo là về dependent clause hay là mệnh đề phụ thuộc. A dependent clause in contract can't be a sentence by itself because its meaning isn't complete. A dependent clause depends on something complete its meaning. Thì đối với mệnh đề phụ thuộc, nó lại không diễn đạt một ý nghĩa hoàn chỉnh, nên nó không thể đứng một mình như một câu đơn. Nó sẽ luôn đi kèm với một từ nối hay là một liên từ phụ thuộc ở phía trước. Trong ví dụ ban đầu thì phần curse of his broken leg là mệnh đề phụ thuộc. Nó có cái liên từ curse, liên từ này để nối với mệnh đề độc lập phía trước nó không diễn đạt một ý hoàn chỉnh, nó chỉ bổ sung thêm ý nghĩa cho cái mệnh đề độc lập phía trước nó.
trong câu phức có một quy tắc gọi là quy tắc dấu phẩy hay comma rule để ngăn cách giữa hai mệnh đề độc lập và mệnh đề phụ thuộc. Thì quy tắc này là in a complex sentence when the dependent clause compares separate the clauses with a comma, and when the independent clause compares do not separate them. Thì trong câu phức nếu mà mệnh đề phụ thuộc đứng trước thì khi kết thúc mệnh đề chúng ta sẽ đánh dấu phẩy, còn nếu mà mệnh đề độc lập đứng đằng trước thì sẽ không cần dấu phẩy và nối trực tiếp với mệnh đề độc lập từ phía sau luôn. For example, because Thúy had a toothache, she went to the dentist yesterday. Thì ở ví dụ thứ nhất này, mệnh đề phụ thuộc đứng đằng trước. Khi kết thúc mệnh đề chúng ta sẽ đánh dấu phẩy ở đây. Còn ở ví dụ thứ hai, Thúy went to the dentist yesterday because she had a toothache. Thì ở câu phức này mệnh đề độc lập ở đứng đằng trước nên nó nối trực tiếp với mệnh đề phụ thuộc ở phía sau mà không cần dấu phẩy. Thì chúng ta rất hay dễ nhầm lẫn giữa câu phức và câu ghép. Thì ở trên chúng ta tìm hiểu về câu phức. Còn đối với câu ghép hay compound sentence thì a compound sentence have only two independent clauses that have related ideas. The independent clause can be joined by a coordinating conjunction or by a semicolon. Thì đối với câu ghép ở trên chúng ta tìm hiểu về câu phức thì câu phức gồm một mệnh đề độc lập và một mệnh đề phụ thuộc. Còn đối với câu ghép thì nó sẽ lại gồm từ hai mệnh đề độc lập đi cùng với nhau. Ví dụ như là I am a doctor and my wife is a teacher. Thì trong câu ghép này nó gồm hai mệnh đề độc lập, đó là I am a doctor and và mệnh đề thứ hai là my wife is a teacher. Hai mệnh đề này hoàn toàn độc lập với nhau về ý nghĩa và nó được nối với nhau từ and. Thì từ and trong tiếng Anh và từ and này trong câu ghép nó được gọi là coordinating conjunction. Thì đó là câu ghép. Thì em cũng đưa ra một cái tips để phân biệt giữa hai loại câu này, đó là each two clauses are connected with a coordinating conjunction is the compound sentence, and each two clauses are connected with a subordinating conjunction is the complex sentence. Thì nếu mà hai mệnh đề trong câu được nối với nhau bởi một coordinating conjunction hay gọi là liên từ kết hợp thì nó sẽ là câu ghép. Còn nếu hai mệnh đề ở trong câu là được nối với nhau bởi subordinating conjunction hay là liên từ phụ thuộc thì nó là câu phức. Thì ở trong câu ghép sẽ có đúng 7 cái coordinating conjunction, 7 cái liên từ kết hợp, đó là for, and, no, but, or, yes, so. Nhưng mà ở trong câu phức thì lại có đến 9 loại subordinating conjunction, 9 loại liên từ phụ thuộc, và trong 9 loại này đó lại có nhiều liên từ khác nhau nữa. Nhưng mà sau đây sẽ là 9 loại subordinating conjunction trong câu phức. Đầu tiên đó là liên từ phụ thuộc chỉ thời gian, nó bao gồm các liên từ như là after, as soon as, until, whenever và now that. Ví dụ whenever I hear that song I think of you, và we are going to tidy up after everyone has gone. Thì ở đây là hai câu phức. Hai câu phức này được sử dụng hai liên từ nối, đó là whenever và after. Loại liên từ phụ thuộc thứ hai đó là liên từ phụ thuộc chỉ thời gian, chỉ lý do. Nó bao gồm các liên từ như là because, since, so that, in order to. Liên từ phụ thuộc thứ ba đó là though, chỉ sự nhượng bộ. Nó bao gồm các liên từ là though, although, even though.
Thứ tư là relative pronouns, là đại từ quan hệ. Nó bao gồm các liên từ là who, whoever, whom, whomever, and whose. Thì đặc từ quan hệ cũng chính là một dạng của liên từ phụ thuộc dùng để nối giữa hai mệnh đề trong câu phức. Loại tiếp theo đó là liên từ phụ thuộc chỉ điều kiện, bao gồm các liên từ là if, only if, unless, provided that, assuming that. Loại tiếp theo là relative adjective, bao gồm các liên từ là that, whatever, which, whichever. Loại thứ 6 là comparison, hay là liên từ phụ thuộc chỉ sự so sánh, bao gồm các liên từ là than, whether, h not h và whereas. Loại thứ 7 là liên từ phụ thuộc chỉ địa điểm, bao gồm hai liên từ là where và wherever. Cuối cùng là liên từ phụ thuộc chỉ cách thức, nơi này nó bao gồm là how, as though và as if. Thì trên đây là bài thuyết trình của nhóm em ạ, của cô và các bạn lắng nghe. Cảm ơn em. Các bạn nhóm khác, bây giờ các bạn nhóm khác có ý kiến gì không ạ? Tôi muốn hỏi các bạn nhóm khác, khi sau nghe cái trình bày của bạn nhóm 3, các bạn có ý kiến gì đóng góp cho các bạn không ạ? Hey, everybody, ask me a question. Have any comment? Bạn Duy, bạn ấy trình bày đấy ạ. Các bạn có ý kiến gì đóng góp không ạ? Các bạn, cô đang hỏi các bạn. Không ạ. Có cái đóng góp gì đó để nhóm của bạn ấy làm tốt hơn không? Cái phông nhền của bạn ấy hơi màu nhẹ hoa lá cành ạ. Hơi khó nhìn ạ. Đấy là về hình thức, còn về nội dung? Nội dung thì không ạ. Ở đây các bạn ấy có sự phân biệt và so sánh giữa hai cấu trúc. Đấy là câu ghép với câu phức. Cái đấy khá là ổn để giúp cho con mình biết rằng là đâu là câu phức, đâu là câu ghép, thì mình có thể viết được câu đúng. Okay. Các bạn nhóm khác ạ. Nhóm nào sẵn sàng để tiếp theo đây ạ? Một ạ. Okay. Now please. Bạn nào của nhóm 1 trình bày đấy ạ? Okay, so sorry, can you see our PowerPoint? Yes. Okay, so good morning. Represent to Group 1 to present our topic today. It's about the complex sentence, and here's our member. Before getting started, I want you to know about what the complex sentence is. So, complex sentences are one of the 4 types of sentences based on structures. There are simple sentences, compound sentences, complex sentences, and composite sentences. The first one is about structure. The complex sentence contains 2 main clauses, independent clause and dependent clause. The independent clauses, also known as a simple sentence, it can be a sentence by itself. On dependent clauses, it cannot be a sentence by itself because its meaning is not complete. A dependent clause depends on something else to complete its meaning. For example, Anna went to the dentist yesterday because she had a toothache. In this example, Anna went to the dentist yesterday is independent clauses because it's a complete sentence on its own, and because she had a toothache is dependent clause. So the next one is the museum was very interesting as I expected, and the patient got a pin in his stomach after he had some food. So what's the difference between independent and dependent clauses?
Basically, independent clauses are complex sentences on their own, but dependent clauses are not. Dependent clauses always start with subordinating conjunctions or subordinator. In the way these subordinating conjunctions turn independent clauses into dependent ones. With the subordinating conjunctions, a clause becomes a description of another clause. In this way, dependent clauses change the meaning of independent clauses. For example, you cannot leave the school, or you cannot leave the school until the bell rings. So you can see how the dependent clause change the meaning of the main point. Secondly is some kinds of subordinators. There are so many subordinators, but we cover it up into three kinds. One is time subordinating, begin a clause that tells when something's happened. Number two is reason subordinating, begin a clause that tells why something happens. Or number three is place subordinating, begin a clause that tells where something's happened or where something is located. The next one is subordinating conjunctions. Our member find out a lot of subordinated conjunctions and put it in 9 groups, like about comparison, we have done, rather than, whether, as much as, and whereas. About time, after, as soon as, until, whenever, now that. About concession, though, although, even though. About relative pronouns are who, whoever, whom, whomever, whose. About condition are if, only if, unless, provided that, assuming that. And reason are because, since, so that, in order to, as. About place are where, wherever. About manner are how, as though, as if. And the last one is relative adjectives. We have that, whatever, which, and whichever. Last but not least, we want you to know about the comma rule. If the dependent clause comes first, place a comma right before the independent clause. And if the independent clause comes first, no comma is needed. For example, when Thanos attacked the Earth, where was the internal? So in the example, you know that when Thanos attacked the Earth is the independent clause, so you need to put a comma right after the Earth. But when we change the way to make the sentence like where were the internals when the Thanos attacked the Earth? So for this example, we do not need to put a comma here. And the last one is some exercise to practice how to make the complex sentence. So we use text from 7.1 to 7.3 in the textbook. And here's our answer. So you can check it and finish it in your own book by yourself. So that's all. Thank you for paying attention to our presentation today. Thank you. Uh, um, After your presentation, you have some exercise. The exercise in our textbook. Yes. Uh, do you have keys for this exercise? I don't have any keys for this exercise, and our member just do it by ourselves. What you do is on yourself. How do you know that the other members in the group do it right or wrong? Just I want everyone check it and just finish it by your own. And if our answer is wrong, you can text me and complete it. Um, every member in the group
contribute to this presentation, or just one or two people work together? All of my members work together, and Hồng Dương and Tường is do the PowerPoint, and I'm just represent your group one to present our presentation. What about the other member? The other member is do the homework like that. Yeah, just a homework. Um, do they, when you have finished your PowerPoint, um, do you share it to other member and to them to read before you uh, hand it to me? Oh, this answer is our all of my member do it, and I'm not do it alone. Yeah, okay. Um, other member of other groups, do you have any comment for this presentation? Do you have any comment for this presentation? Yeah, okay. If you don't have, I myself really appreciate your presentation, because as I have already asked you, I just want to know it is a contribution of the whole group or just the contribution of one person in the group. But if it is a contribution of all members in the group, it is a great job, because you know how to do the group work. And if you know how to do the group work, well, you can, maybe you in the future you can have this soft skill in order to be success in the career. Yeah, it is my appreciation. Another thing is, for your presentation, um, the content, okay, the appearance or PowerPoint is also very attractive. Yes, it is uh, my comment for your presentation. Yeah, okay. Another group, please. Which group want to present here? After group one? Nhóm 3 chúng ta làm xong rồi, nhóm 1 chúng ta làm xong, bây giờ đến nhóm nào đây ạ? Các bạn là nhóm nào muốn trình bày tiếp theo đây ạ? Để nhóm 3. Nhóm 2 ạ. Ok. Các bạn đến đây như kiểu bay lên một chút và tiếp tục. So hello everyone. I'm a member of group 2. Today I'm going to present to you guys about a complex sentence. These are 9 members of our group. In this presentation, we just have 3 main points. The first one is complex sentence definition. The second one is subordinators. And the last one is we review some types of sentences. First of all, we'll start with complex sentence definition. So here we are going to answer the question, what is a complex sentence? A complex sentence is a sentence that has one main clause, independent clause, and one or more subordinating clauses, or we can say dependent clause. What is the main clause? The main clause is also called the independent clause or a simple sentence, makes sense by itself. It is a group of words that contains a subject and verb and expresses a complete thought. For example, we are learning English online.
And what is a subordinate clause? The subordinate clause is a group of words that contain a subject and verb, but it does not express a completed thought. This clause cannot be a sentence. Often, a dependent clause is matched by a subordinator. For instance, when they talk about the final test, a subordinate clause cannot be on its own. It must be connected to a main or independent clause. This is sort of like a handshake, right? It takes two hands. We cannot have a handshake with one hand, and it always begins with a subordinating conjunction. So now we move on to the second part is subordinator. In here, I'd like you to take a look at this board. There are some common subordinating conjunction. Uh, the first one is about time. Tells when something happens, like after, before, until, when, why, as soon as. And the second one is tell about reason. Tell why something happens. They are because, since, as. About purpose tells the purpose of the action, like so that, in order that, and about consecution shows an expected result, like although, even though, and though. About condition is if, even if, unless. And the last one is about location, tells when something happens, like where, wherever. Here we have some examples for us to understand more about the subordinator. The number one is before he makes a decision, he always asks his parents. So in this case, we can see before is the subordinator, and he makes a decision is a dependent clause, and he always asks his parents is independent clause. And the number two, unless you water plants regularly, it can die. Unless is the subordinator. You water plants regularly is the dependent clause, and it can die is independent clause. And the last example, happiness is a very dramatic theme because it makes viewers think about how to fight and survive when the world suffers COVID-19 epidemic. And in this case, we have two subordinators are because and when, and we still have two dependent clause too. It is they are. It makes viewers think about how to fight or survive and the worst of first COVID-19 epidemic. And the independent clause is happiness is a very dramatic theme. And besides, we have some relative pronouns here who relate to people as subjects. For example, he is the boy who had me yesterday, whom relate to people as subjects. For example, she is the woman who he loves, words whose relate to who has. For instance, he is the boy whose father passed away a few years ago, and which relate to things, situation, like I lost the book which she gave me last week. That relate to things or people. For example, this building is the house that is haunted. And the last one, what relate to the things which, for example, that present is exactly what I hoped for my birthday. And we have some notes about the comma rule. If a subordinator stands at the beginning of a sentence, place a comma between the two clauses. If a subordinator stands in the middle of a sentence, do not use the comma. For example, even though he hated math, he tried to study for the test, or we can say he tried to study for the test even though he hated math. Review type of sentences.
Type of sentences. A simple sentence. Person 1 independent class and no dependent class. Require only one punctuation mark at the end. We all want to be good doctor. A compound sentence. Person 1 or more independent class and no dependent class. We can choose the independent class with a comma and conjunction. For and no, but or yes so. I'm so hungry. For I didn't eat breakfast this morning. A complex sentence is composed of one independent class and one or more dependent class. If I wish completion, my parents will be very proud of me. Thank you for those listening. Right? We have already written for 3 presentations. You are doing very well in your work, but I myself have a question here. Can you make simple sentences, complex sentences, compound sentences on your own? Can all of you make simple sentences, compound sentences, complex sentences, right? Yeah. So the simple sentence is like I am studying English online, and Can you excuse me? Can you say louder, please? okay. For the simple sentence, can you hear me? I think just because of your like the um, I can hear you clearly. Your voice is sweet and sharp too. For me, I'm sorry to tell that it is kind of difficult for me to hear from you clearly. Can you say it louder? Is it better? I don't want to ask you about Khi mà các bạn nhận ra the how complex, compound, and simple sentences different from each other. I just want you to give me a sentences, not the sentences in your presentation. Okay. So, Okay. can you hear me? Yeah. Yeah, is it better? So, example about a simple sentence is like, I didn't. Nhật Linh giỏi lắm. I compared this presentation in a long time. I prepared this presentation in a very long time. It is a simple sentence. Oh, it means you spend lots of time to prepare. You spend a lot of time preparing this presentation. Yeah, this is A simple sentence. simple sentences. Yeah, can you make it become a compound sentences? And can you make these sentences into complex sentences? Tôi là con Thiên Minh. A compound sentence is the environment is so polluted, so we need to take action to deal with this problem. It is a compound sentence. Can Can you you say it again? The environment is so polluted, so Yeah. we need to take action to deal with this problem. Yeah. Yeah. And another complex sentence is before I make a decision, I always ask my parents' opinion. This sentence I have already heard from the presentation. I want another sentence.
You just use it, replace pronoun, subject pronoun, and adjective, um, possessive in the senses to make it becomes your own. But I prefer another example. Thôi mẹ sang tuần kia. So I'm trying to learn English because I want to communicate with some foreigner person, some foreigners. Yeah. Okay. Okay. Thank you. Yeah. I just want to know it is a contribution of the own member of the group. Yeah. Thank you very much for the sharing. Yeah. Okay. I don't like now the presentation. Here we have already listened to three groups, 1, 2, and 3. We have another group. Which group? Nhóm 4 cô ạ. Okay. Now please. Cô nhìn thấy bài trình bày của nhóm em chưa ạ? Okay. Hello teachers, I'm a member of Group 4. Today I have a presentations about the topic how to use a complex sentence. First of all, what's a complex sentence? A complex sentence is a combination of one independent law and one or more dependent law. For example, we doesn't call an appearance because it wasn't necessary. We doesn't call an appearance an independent law, and because it wasn't necessary a dependent law. So, what's the difference between independent laws and dependent law? Uh, as we know, as laws is a group work that includes subjects and verbs. Um, there are two kinds of laws in English: independence and dependence. Uh, we will talk about independence law as the name suggests. An independent law is laws that cancel laws as a sentence. Uh, independent laws is another name for a simple sentence. Uh, for example, citizens call an ambulance uh, about independent law. A dependent law is one that can cancel laws as a complete sentence. A dependent law depends on something else to complete its meaning. For example, because it wasn't necessary. A dependent law always begins with a subordinating conjunctions or subordinator. Uh, there are different kinds of subordinator. Term supernature begins the law that tells when something happens. Present supernature begins the law that tells why something happens. Break supernature begins the law that tells where something happens and where something is located. Next, how to make a complete sentence. As long as you are writing the right subordinating conjunctions, you only have to worry about commas in complete sentence. Whether or not to use a comma depends on which law comes first. If the dependence comes first, make a comma right before an independence law. Uh, for example, after a doctor determines that you need a blood transfusion, he will test the blood to make sure that the last you are given makes the last diet. If the independence law comes first, no commerce is needed. Next, I will talk about subordinating conjunctions. What do subordinating conjunctions do? They join dependent law to independent law. We have two common forms of
Thus, superlative conjunctions can have one is axis and dependence law, independence law. For example, toss equals raining C and out. Tools in independence law, axis and dependence law. For example, he doesn't stay in the hospital even though his group hasn't healed yet. We have nice subordinating conjunctions. Uh, First, in comparisons, they are thans rather than whether and marked as and where. Uh, Choose in terms, they are after, as soon as, until, wherever, now that, and before. Next, in conjunctions, they are to all those, even those, uh, related pronouns. They are whose, whoever, whom's, whomever, and whose. Next, in conditions, is, only is, unless, provide that, and assuming that. Uh, about Rex is grass and wherever. About relative adjectives, they are thus, whatever, which, and whichever. Uh, uh, we need to distinguish about whatever and whichever. Uh, for example, if you are really rich, you can buy whatever you want, and among the three scale, you choose by whichever is the fastest. Apartments is their house, assets, and assets. Reasons because, since, so that, in order to, and as. We have some notes. You need to distinguish compound sentence, simple sentence, and complex sentence. Simple sentence. A simple sentence has one independent law. It has a subject, a verb, and a complete thought. For example, the patient has a thoracic and dizziness. Uh, complex sentence. A complex sentence is a combination of one independent law, complete thoughts, and one or more dependent law, joined by a subordinating conjunctions. For example, Excuse me. I just want to make clear there are some example here. In the simple sentences, you have two example. In the first in the first example, your sentence is he need to be cheat. What other people think of these sentences? Do you think it is right or do you think it's wrong? Everybody look at the PowerPoint here and the simple sentences and in the example number one, he need to be cheat and these sentences. I just want to make it clear, is it right or it is wrong? I think it is wrong because need it is like he need to treat, not need to be treated. Right? Other people, please. Hồng Dương đâu rồi? Xa. Ví dụ một câu đơn, đúng hay sai? Em nghĩ là sai ạ. Em sửa lại đi. Sửa lại hay đổi ví dụ ạ? Sửa lại cho em, làm cho đúng thôi. Mình chỉ giúp các bạn thôi chứ không cần phải làm ví dụ khác đâu. Ví dụ các bạn ổn mà.
từ chưa biết sửa kiểu gì. Lúc nãy cô bạn nữ sửa lại, bạn nữ ơi, lúc nãy cô chưa nghe rõ câu của em có thể nói lại được không? Em nói cô là em sửa lại thành he need to treat. Need to treat. Em có thêm cái gì vào động từ need không? Thêm ghét. Thêm ghét đúng không? Thực ra thì nếu như ở đây bạn ấy làm là need to be treated thì cũng không phải là sai. Thế nhưng mà nếu như bạn ấy làm là ở đây là bị động mà bị mang tính bị động của động từ khuyết thiếu thì chỗ này động từ treat này em phải thêm ed vào. Và giống như bạn nữ vừa sửa là bạn nữ vừa sửa là chỗ này cái động từ need ấy phải chia động từ. Nếu như cô sửa như thế mọi người có đồng ý không? Có thắc mắc gì không? Có muốn thêm cái gì nữa không? Cô bảo này, không biết các em như nào ấy, nhưng nhà cô có 2 trường phái và có một trường phái là nó cái thằng cu đấy thì nó sẽ luôn luôn đặt câu hỏi và nó hỏi ngược hỏi xuôi hỏi các kiểu, và nếu như mà kiểu như kiểu là nó sẽ không bao giờ thỏa mãn với cái câu trả lời của mình đâu, nó sẽ hỏi và nó luôn luôn hỏi là một xong sau đấy thì nó luôn luôn đưa ra những cái mà kiểu thông tin phản chiều ấy để xem mình sẽ phải như thế sẽ phải xử lý như thế nào ấy. Đấy là một trường phái trong gia đình nhà cô, thế nên là nếu như mà cô thấy thì cô không biết các em thì sẽ như thế nào, nhưng mà theo quan điểm cá nhân của cô ấy, không phải mình phải tập cách để mà kiểu như đặt lại câu hỏi ấy. Các em có thể nói là ôi cô Hảo ơi chỗ này cô làm không đúng rồi, và em sẽ phải đưa ra được minh chứng là cô Hảo ơi cô làm không đúng là bởi vì nhá em đọc sách nó thấy như này như kia nhá, như thế là đấy là em đang học. Còn nếu như mà em không nói cái gì em cũng chấp nhận và em nói rằng đấy là cái đương nhiên đúng ấy, thì như thế nó làm cho em bị triệt tiêu đi rất là nhiều cái đó tiếng Anh nó sẽ gọi là critical thinking, và critical thinking là một trong những cái cực kỳ là quan trọng. Nếu như mà các em vào lúc nào cũng tuân theo giáo viên, lúc nào cũng nghĩ là giáo viên luôn luôn đúng thì đừng bao giờ làm như thế. Nhưng có một điều như này, nếu như em nói là cô Hảo ơi cô làm cái này chưa đúng đâu nhá, nhưng mà em sẽ đưa ra minh chứng là cô làm chưa đúng bởi vì là như thế này như kia, nhưng mà cô sẽ chỉ được thuyết phục khi mà em đưa ra minh chứng đấy, em đưa ra những cái giáo trình, những cái sách do những nhà xuất bản uy tín hoặc những trang web đáng tin cậy thì cô sẽ thay đổi cái phương án trả lời của cô. Nếu như mà em đưa ra cái câu là cô Hảo cô làm như chưa đúng đâu, sách người Việt viết như này này, thì cô không công nhận cái đấy đâu nhá. Mọi người rõ quan điểm của cô chưa? Mọi người có rõ không nhỉ? Đây, cô đang hỏi các em đấy. Có rồi ạ. Nhá, mình cô không biết là các giáo viên khác dạy các em như thế nào, nhưng mà mình phải biết cách là nếu như cái này giáo viên nói đúng thì giáo viên đang dựa trên cơ sở nào, nếu như giáo viên nói chưa đúng thì nó sẽ làm như thế nào. Nếu mà mình phản bác lại thì mình sẽ phải lấy cái gì ra để mà phản bác lại. Tức là mình sẽ để mình có thể hiểu được cái vấn đề đấy một cách sâu sắc hơn. Nhưng với cô, nếu như mà muốn phản bác cô thì hãy lấy sách của những nhà xuất bản có uy tín. Ok chưa? Rồi bây giờ bạn tiếp tục đi, cô xin lỗi vì đã làm dừng cái bài trình bày của bạn. About compound sentence. A compound sentence is a combination of two or more independent nouns joined together by a connecting conjunctions. Therefore, and, now, but, or, yes, and so. For example, he took up his crutches and it was raining, so I took an umbrella. Exercise complex sentence into a complex sentence. Người đẹp ơi, bạn Mai bạn bắt lại cái bạn đừng cho thằng ví dụ vội, bạn bắt lại cái của bạn so sánh 3 loại câu đi ạ. Ví dụ này em bị sai. Bạn bắt lại cái trang bạn so sánh 3 loại câu ấy. Các em ơi, không phải là
ba cái nhóm trước mà các em làm ý, mà cô không thắc mắc gì nhiều, mà tại sao nhóm này cô thắc mắc nhiều thế? Không phải là các em làm sai hay vấn đề gì cả, mà ở đây cô đang muốn là để cho mình tập trung này. Cái thứ nhất này, cái thứ hai nữa là cô muốn cái ý tưởng nằm sau khi bài trình bày của em. Ví dụ như ở đây em đưa ra là simple sentences, xong đó đến complex sentences, xong đến compound sentences. Nếu như về mặt nhận thức ấy, thì cô đang thấy là nó đang đi này, một phát từ dễ này, xong đến khó nhất này, xong đến khó vừa này. Tại vì là cái cấp độ của nó bao giờ cái là cái khó hơn sẽ xây dựng trên cái dễ hơn này. Ở đây sẽ phải là simple sentences, xong đến compound sentences, xong đến complex sentences. Nhưng ở đây em lại cái bảng trình bày của em ấy nó lại này, simple sentences này, complex sentences, compound sentences. Không biết các bạn khác có bị confused giống như cô không khi mà nhìn thấy cái bảng này? Hey everybody. Này, các đẹp trai và xinh gái lớp B. Cô hỏi mà không trả lời á, lần sau mà lên trường á thì viết thầy cô đấy nhá. Cô hỏi không trả lời tức là chẳng ai có mặt ở đây hết đấy nhá. Được cái em cô rồi đấy nhá. khó cô ạ. Hả? Được cái em thấy gì cũng khó. Tại sao thế em? Em cũng không biết. Theo quan điểm cá nhân của cô ấy, thì không biết có ở đây có bị nhầm lẫn không, nhưng mà cô thường thấy là những cái bạn mà trình bày như này thì sẽ là những bạn mà được các bạn trong trong nhóm tin tưởng để lên để trình bày. Thế thì cô đang lo lắng rằng những cái bạn mà không trình bày. Nhung ơi mở cửa xong Nhung mang vào cho chị với. Cô xin lỗi tí nhé. Cô sorry nhé. Bạn hình như là bạn Khúc Thị Hoa. Bạn cảm thấy khó hay như nào Hoa ơi? Không, em tên Thu cô ạ. Không, thật ra thì em hiểu ý cô là cái câu combo sentence thì nó sẽ dễ hơn cái complex sentence. Thì cái combo nó phải ở trước, sau đó mình sẽ đi từ dễ đến khó. Đúng rồi, chính xác là Em như thế. hiểu. Nói chung là em cũng chỉ muốn nói chuyện cho cô vui lên thôi. Cô cảm ơn em. Thế là cô tăng mút lên được rồi đấy. Cảm ơn em. Bạn Mai, bạn tiếp tục trình bày đi ạ. Đấy, tức là bài trình bày của bạn nếu như mà chỉnh lại một chút như thế thì nó perfect ấy, kiểu thế. Exercise comprise sentence into complex sentence. We have got two simple sentences here. We can comprise the two sentences into one complex sentence by using a relative or adjective clause. For example, this man he attacks me. He is a man who attacks me. To the man in my neighbor, I borrowed his car. The man whose car I borrowed in my neighbor. So let's practice. I have some exercise and this key for exercise. Everyone can look at this. Người đẹp ơi, người đẹp. Đáng nhẽ như này thì em để cái câu cái bài tập của em ấy, cái thi em đừng có show hết ra. Bài tập em đưa ra câu, xong đến lúc em để cho các bạn thời gian suy nghĩ, xong lúc sau em bắt đầu hỏi các bạn, xong bắt đầu lúc sau em mới lại là đưa ra đáp án.
đây là cái cơ hội để em trở thành một giảng viên đấy em ạ. Nhưng mà em đưa ra đáp án hết như này rồi thì các bạn ấy không làm, các bạn ấy sẽ đọc đáp án ngay. Đến nếu như mà cô nói thật chứ cô đi dạy không sao, nhưng cô mà là sinh viên cô gọi là lazy luôn. Cô nhìn thấy như này, có đáp án rồi à, thế là cô chẳng phải suy nghĩ gì cả. Mai ạ, mai cô sorry cực kỳ luôn, tại vì làm sao mà nhóm của các em lại cô lại hỏi nhiều như thế. Thực ra không phải là bài các em nó không tốt đâu, mà nó làm cho cô cảm thấy nó khá ấn tượng. Và nếu như một số cái mà nếu như các em sửa thì nó cực kỳ là perfect, cái kiểu thế thôi, chứ không phải là vì nhóm em không tốt mà bị cô cứ stop liên tục đâu nha Mai nhá, không phải như thế đâu. Bởi vì là cái bài này bài tập của các em, nếu em để em chưa để cái đáp án ra ấy, thì các bạn phải suy nghĩ, đấy là cơ hội để cho em làm giảng viên. Cảm ơn em có 7 câu đấy thôi hả em? Còn mấy câu trong sách nữa mà em thấy nó giống giống nhau, em chả biết vào nữa. Ok em, rất là tốt. Thực ra khi mà nhìn thấy cái slide của các bạn như này này, thực ra trước khi mà các bạn làm bài như này thì trong đầu cô đã nghĩ đến cái việc là cô sẽ tăng cái khối lượng bài tập của các bạn ở nhà lên. Đấy là gì? Đấy là mỗi một ngày các bạn sẽ phải viết được hai câu đơn, xong từ 2 câu đơn thì các bạn viết thành 2 câu phức, xong từ 2 câu phức thì các bạn viết thành 2 câu ghép. Tức là mỗi một ngày các bạn sẽ phải viết là 2 đơn, 2 phức, 2 ghép, xong bắt đầu đến cuối tuần, ví dụ hôm nay là thứ 3 thì tuần sau các bạn phải chụp gửi cho cô. Đấy là cái ý tưởng của cô trước khi các bạn trình bày. Nhưng hay quá cơ, khi các bạn trình bày thì cái ý tưởng này của cô cảm thấy rằng cái ý tưởng này cô nên phải nói đấy là một bài tập đối với các em. Cô dã man nhỉ. Đấy, thêm một bài tập đấy, chấm vào điểm chuyên cần, cô cứ dã điểm chuyên cần thôi. Mọi người có rõ chưa? Này, rõ chưa? Ok, cảm ơn em. Ôi, Em ơi, nhiều em nhìn thấy quá. thì cô nói cho em biết nhé. Không, cô không biết đâu. Em có thể học nhanh nhưng những người các bạn khác không học nhanh đâu, nên là cứ phải ở tốc độ của những người bình thường nhất, những bước vững chãi, không được một phát lên rời được, cứ phải bước từ từ. Nhiều quá cô ơi. Em ơi, các em nhìn câu của các bạn, ví dụ các bạn này, ở đây các bạn đang biến từ 2 câu đơn thành một câu phức đấy ạ. Các bạn thấy ví dụ của các bạn hay không ạ? Hay các bạn khác, các bạn nhóm khác ạ? Cái thứ nhất, các bạn nhóm khác nhá, chụp cái màn hình này lại, xong sau đó là về nhà đọc, suy nghĩ xem là các cái ví dụ của các bạn này có vấn đề gì không, có cần phải sửa gì không, thay đổi gì không. Ê, cô hỏi. Vâng ạ. Người nghe rõ chưa? Nhá. Các ví dụ của các bạn này rất là hay. Ví dụ như này nhá. Ví dụ như là cô muốn sử dụng những cái câu này của các bạn trở thành đề kiểm tra của cô chẳng hạn. Câu số 1, the patient is a young man. Cô để chỗ hu này, cô để gạch had a frontal headache. Xong đó cô đưa ra được những cái từ cần phải điền là who, whose, whom, which. Mọi người có định hình được không? Hey. Có. Đây để cô chị. Có gì? Đấy, nói với những người thông minh là sướng thế đấy. Đấy nhá, đấy là cách mà giáo viên ra đề đấy. Mọi người rõ chưa ạ? Mai bài trình bày của nhóm em đến đây, còn cái trang cô thấy ở đây em còn một slide nữa là slide 26 nữa. Slide 26 của em là gì? Say thank you. Thank you very much for the presentation. Cảm ơn em. Cảm ơn nhóm các em rất là nhiều. Nào, bây giờ nhóm tiếp theo. Em ơi, cho cô xin 1 phút nhé. Cô đứng lên, cô đi lấy cốc nước đã.
I'm ready to listen to you. Now, please. Good morning, everyone. We are group 5 now. Let's talk about the complex sentence. Welcome to our presentation today. Today, our lesson has two parts. Part 1 is the theory of writing a complex sentence, and part 2 is a lot of exercise about this grammar we have studied in early one. Now, I will tell you about the complex sentence. A complex sentence is a combination of one independent clause and one or more dependent clause. For example, he went to see a doctor because he was sick. We can see that he went to see a doctor is an independent clause, and because he was sick is a dependent clause. And example 2, although I'm not very good, I really enjoy playing football. We can see that although I'm not very good is a dependent clause, and I really enjoy playing football is an independent clause. An independent clause can be a sentence by itself. Independent clause is another name for simple sentence. A dependent clause in contrast cannot be a sentence by itself because its meaning is complete. A dependent clause depends on something else to complete its meaning. Secondly, we talk about the comma rule. In a complex sentence, when the dependent clause comes first, separate the clause in with comma. When the independent clause comes first, do not separate them. For example, you cannot leave the school until the bell rings. Or after Troy ate a jam cookie, he got a stomachache. And the last, a dependent clause always begins with a supporting I'm sorry, Phương Thảo ơi, Phương Thảo ơi, cô xin lỗi này. Phương Thảo ơi, em kích vào cái biểu tượng cái cốc ngược ấy là em sẽ không phải di con trỏ chuột đâu, mà em chỉ cần click vào cái là nó sẽ ra đấy. Con đấy đúng rồi, cái đấy nó là trang trình chiếu, em chỉ cần click cái là nó sẽ lên cái trang trình chiếu của em. Click vào cái chỗ cái cốc ngược úp ngược ấy thì em không phải di con chuột, cứ kích một cái là nó sẽ sang trang khác luôn ấy Thảo ạ. Cô có cảm giác như Thảo đang phải kéo màn hình đúng không? Kéo các cái trang ấy, kéo các slide ấy Thảo. Đúng không Thảo? Do bị giật đấy cô ạ. Do bị giật à? Dạ không ạ. Thế chắc là do mạng thôi đúng không? À, cô biết rồi Thảo ơi, có một vấn đề là khi em chia sẻ là em phải chia sẻ toàn màn hình thì em mới chuyển được slide. Còn nếu như em mà chia sẻ một cửa sổ thôi thì nó không chuyển được slide đâu. Thảo ạ. Em vào chia sẻ, em chia sẻ toàn màn hình của em ý thì em sẽ kích vào cái biểu tượng cái cốc ngược thì nó sẽ từng slide nó sẽ ra. Vâng ạ. And the last, a dependent clause always begins with a subordinating construction or subordinator. There are different kinds of subordinator. For example, we might get wet because it's raining hard. This is my case.
Thank you for listening. Em back lại trang thứ tư từ trang em kết thúc. Sau trang này đi em. Vâng, cảm ơn em. Các bạn khác có ý kiến gì đóng góp cho bản trình bày của các bạn nhóm số 5 này không ạ? Cô thấy các bạn chuẩn bị rất là công phu, các bạn làm rất là tốt. Cô có một câu hỏi như sau. Am I right? In my opinion, I think dependent clause is like a baby and independent clause like parents. A baby cannot survive with the support of their parents. Am I right? Hey, answer my question. Am I right? In my opinion, independent clause is like parents and dependent clause like baby. Baby cannot survive with the support of their parents. Am I right? Yes, you're right. Yeah. Okay. Do other people in other group have any comment? Các bạn của nhóm khác thì như nào đây ạ? Ôi, các bạn ơi, mỗi mình cô nghe thôi à? Các bạn cũng nghe chứ? Nghe và học hỏi mà. Cũng đồng ý á. Tôi thấy các bạn làm rất ổn, rất tốt mà. Nhưng có một vấn đề là mình làm ổn làm tốt như này nhưng mà mình cần phải biết cách là chia sẻ công việc. Cái này nó là thành quả của cả nhóm chứ không phải là thành quả của một cá nhân. Thì lúc đấy thì mình biết cách làm việc theo nhóm, sau này mình biết sau này mình mới càng ngày càng cái kỹ năng mềm nó mới phát triển được, nó mới tốt được. Hình như là mình có 7 nhóm đúng không em? Dạ Bây giờ mình còn nhóm 6 và nhóm 7 nữa. Các bạn nhóm 6 và nhóm 7 đâu ạ? Hello everyone, I'm a member of Group 7. Today I will introduce to you about complex sentences, independent and dependent clauses, simple and complex sentences, and how to make a complex sentence. First, we will talk about complex sentences. A complex sentence is a sentence with one independent clause and at least one dependent clause. It works best when you need to provide more information to explain, modify your sentence main point. Complex sentences are easy to spot as they often use subordinating conjunctions like because, since, or until to connect clauses. For example, when I came, they were cooking dinner. And here is the dependent clauses when I came. Secondly, is dependence and independent clause. The keys to using complex sentences is understanding the difference between independent and dependent clauses. Basically, independent clauses are complete sentences on their own, but dependent clauses are not. However, both clauses contain a subject and a verb. Unindependent clauses, uh, unindependent An clause is a group of words that contain a subject and verb and expresses a complete thought. Independent clause is another name for simple sentence.
A dependent clause, in contrast, cannot be sentence by itself because its meaning is not complete. A dependent clause depends on something else to complete its meaning. For example, Thành didn't go to school yesterday because he was sick. Thirdly, we will talk about simple sentences and complex sentences. The difference between simple and complex sentences is easier to explain. Simple sentences are any sentence with one independent clause. Any sentence with more than one clause, including complex sentences, cannot be simple sentences. Interestingly, you can sometimes combine two simple sentences to create one complex sentence, as long as you add subordinate conjunctions. For example, simple sentences: Đức Anh ate a giant cookie. He got a stomachache. And complex sentence is after Đức Anh ate a giant cookie, he got a stomachache. 4. We will learn how to make a complex sentence. Although conditional sentences get complicated, complex sentences in general have fairly easier grammar rules. As long as you are using the right subordinate conjunction, you only have to worry about commas. In complex sentences, whether or not to use a comma depends on which clause comes first. If the dependent clause comes first, place a comma right before the independent clause. For example, if the rains on this Sunday morning, we cannot go swimming. And if the independent clause comes first, no comma is needed. We cannot go swim. We cannot rains on Sunday morning. Our presentation here is over. Thank you for your listening. Wait. I just want to see your last PowerPoint image. There's two handsome men here. I just want to have a look at this man. The last one. Hey, no. Yes, this one. Who are they? They are two members of my group. The one with the man, the handsome boy with curly hair. Who is he? What's his name? He is Lê Đức Anh. He's Lady Gang. Oh, and the man with a mask on his face. Who is he? Oh, the mask on his face is Lê Đức Anh and the other is Đỗ Tất Thành. Oh, yeah. Okay. It means yeah. Okay. Thank you. I. Oh no. Your presentation is not over. Come back to the presentation, please. The PowerPoint. Có một cái slide mà có cái câu là Đức Anh ate a giant. Đây. This one. Yeah. Okay. I just wondering here. You have two simple sentences. Đức Anh ate a giant cookie. He got a stomach ache. And you make it into complex sentences. After Đức Anh ate a giant cookies, he got a stomach ache. Okay, right. But if I make these two sentences, after eating a giant cookies, Đức Anh got a stomach ache. Is my sentences simple sentences, compound sentences, or complex sentences? Do you hear my question clearly? Yes. Yes. Okay.
Now, answer my question, please. Give me a minute. Yes. I think it's complex sentences or compound. Này, bình tĩnh. không được là bây giờ có 3 loại câu, không phải là complex thì là compound, mà không phải complex compound thì nó simple nhá. Nói cái gì nói cho trúng cho đúng nhá, không ăn doài giờ ấy. Tại vì là gì? Tại vì tại sao cô lại hỏi câu đó? Bởi vì là lý thuyết các em đưa ra, các em đã nắm rất là chắc về lý thuyết rồi. Thế nhưng mà bây giờ nếu như bây giờ là một cái câu này của các em thì nó sẽ là câu gì? Ở đây em có 2 câu đơn là Đức Anh ate a giant cookie, he got a stomach ache. Và em biến nó thành một complex sentence là after Đức Anh ate a giant cookies, he got a stomach ache. Và bây giờ câu của cô là after eating a giant cookies, Đức Anh got a stomach ache. Thì cái câu của cô đấy là câu đơn, câu phức hay là câu ghép? Hey everybody, mọi người trả lời câu hỏi của cô đi ạ. Không chỉ các bạn ở trong nhóm này đâu ạ. Các bạn suy nghĩ và trả lời câu hỏi của cô đi ạ. Nhá, các em đã có 6 nhóm trình bày rồi nhá. Nhóm nào cũng trình bày câu đơn như nào nhá. Câu nhóm tức là các em đều có về lý thuyết là các em đều nắm rất là vững rồi, câu đơn, câu phức và câu ghép. Thế nhưng mà bây giờ cái câu cụ thể như thế thì đây là đơn, là phức hay là ghép? Nào các bạn, cô mà cứ gọi mà không thấy đâu tức là lớp vắng hết đấy. Em nghĩ là câu ghép ạ, câu phức ạ. Tại sao em lại nghĩ là đấy là câu phức? Thì cô có sử dụng nguyên từ after. Nhưng mà after của cô đây là after eating a giant cookie. Thì đây không phải là một câu ạ. Đúng rồi, nó không phải là một câu, nó có chủ ngữ và động từ, chủ ngữ và vị ngữ đâu, nó có động từ đâu, nó có chủ ngữ và động từ để làm vị ngữ trong câu đâu. Nó chưa phải là một câu. Đúng rồi, nó chỉ là phrase thôi, mà nó đã chỉ là phrase thôi thì nó là câu gì? Câu đơn ạ. Đúng rồi, đấy là một câu đơn. Chẳng qua cô mở rộng câu đơn ra mà thôi, đúng không? Yeah. After eating a giant cookie, Đức Anh got a stomach ache. Đây là một câu đơn. Ôi, cảm ơn đẹp trai. Việt ơi, Việt tiếp tục đi. Dạ. Hình như là nhóm em sau đến slide số 12 là đã là hết rồi đúng không? Vâng ạ. Cái gì đây? Cái gì đây? Cái gì đây? Cô xem slide nào. Không. Cô xem ổn rồi. Cô sau khi nhìn thấy 2 đẹp trai thì cô thấy là nhóm này đúng là lực lượng mạnh rồi. Thế cô chưa thấy em đâu. Cô thấy em thì cô lại thấy là minh tinh Hàn Quốc luôn ha. Thế cô này đúng rồi cô ạ. Cảm ơn em. Nói chung là cô siêu phết đấy, không phải chuyện đùa đâu. Cảm ơn các em rất là nhiều. Bài trình bày của nhóm em. Nhóm cuối cùng ạ, nhóm 7 ạ. Máy kia lại sang gì nhỉ? Anh xem được bình thường á. Các bản Ngồi đẹp quá. đây, ở đây xem hỗ trợ này thôi, hỗ trợ này khác. Nó không mắc thì hỗ trợ này khác. Nhóm này chỉ có một boy thôi à? Trinh ơi, Trinh bách lại cô xem nào, nhóm này thì chỉ có một boy hay sao? 2 boy, Tuấn Anh, Tiến Đạt, ok. Bạn ơi, cô phải nghe được cả hình lẫn tiếng, nhìn hình và nghe thấy tiếng nhá. Cô không nghe ấy đâu.
Dạ cô ơi, cô Còn nghe câu thấy hỏi em nữa nói rồi chưa? đấy. Yes. Còn những đứa ngu ở trong nhóm này rồi. Mấy thằng qua chạy Hello rồi. teacher, on behalf of group 6, I will present complex sentences. This is my team list. Table of contents consists of 4 parts. The first is general description. The next is independent and dependent class. Simple and complex sentence is part 3, and finally is how to make a complex sentence. The first is general description. A complex sentence is a sentence that contains on one independent and at least one dependent clause, sometimes called a subordinate clause. It works best when you need to provide more information to explain or modify for a sentence main point. Example, whenever it rains, I like to wear my blue coat. An independent clause is a phrase that would make sense if it were a sentence on its own. A dependent clause will not form a sentence on its own. When these two types of clauses appear in a sentence, we create a complex sentence. Explain. I like to eat the candy before I watch a movie. This explains I like to eat the candies is an independent clause and its rules make a complete sentence on its own. And before I watch a movie is a dependent clause and it doesn't make a complete sentence on its own. It is dependent on the first clause for the phrase to make sense. And the next is independent and dependent classes. Independent classes. There are two kinds of classes in English: independent and dependent. An independent class is a cluster containing both a subject and a predicate, which can stand alone as a simple sentence or as part of a multi-class sentence. Okay, wait for me. Yeah. What does the word predicate mean? Predicate. Hỏi gì là predicate? Line 4 Tiên đoán. in your presentation. Predicate là What does the word predicate mean? khẳng định xác nhận. In the two Predicate là Line 4. Not line. Here you have slide here, independent laws. And in your presentation, I just wondering a new word for me. It is predicate. What does it mean? It is Cô đang hỏi cái gì? on line number 4 here. Cứ lên bật lên trả lời. Cô cứ giả định đây là một từ mới và đối với cô thì em sẽ giải thích từ này như nào? Từ predicate ấy. Ở trong cái câu thứ hai của em, ở dòng thứ hai em nói là an independent clause is a em đố cô clause. là predicate đó là vị ngữ. Okay, right. Cảm ơn em. Yeah. Em đọc vị ngữ. Now continue please. Con từ này. Động từ đâu? Cô là explains we visited Paris in September and then we visited Berlin in October. We went to eat at a famous restaurant or the weather is nice today. Sao tự nhiên lại trả lời giỏi thế? The next is dependent classes. A dependent classes, in contrast, cannot be a sentence by itself because its meaning is not complete. A dependent class depends on something else to complete its meaning. This clause always begins with a subordinating conjunction. Subordinator. Explain she got good reason in the exam because she studied hard. In explain is she got good reason in the exam is in the independent class. And she studied hard in dependent class because is the subordinator. There are some subordinating conjunctions. The term subordinator is after, before, when, why, since, until. Cause an office subordinator is because, say, now that, as, in order to, so. And a position subordinator is although, though,
Why, even though, and constant subordinator is if, only if, even if, and in case that. Besides that, there are some related pronouns in who, whom, which, whose, whoever, whomever, whichever, and thus. Explain Peter when swimming although it was raining, or the boy whom Mick is looking for his brother. Okay, let's stop here. I just wondering, these two examples, are they sentences? Because I cannot see your full stop here. Is it sentences? Cô hỏi gì đấy? Các bạn khác có đang hiểu ý câu hỏi của cô không ở đây không ạ? Bởi tiếng Anh mình không hiểu gì ấy. Hey, cô mà gọi mà không thấy ai tức là lớp vắng hết đấy. Cô hỏi cái gì nãy cô? Hỏi gì? Này, các đẹp trai và xinh gái đi đâu hết rồi? Cứ treo tên ở đây thôi à? Có mỗi bạn Lương Ngọc Trinh đang tương tác với cô thôi, còn các bạn khác đâu. K53B, số 34. Là ai? Cô hỏi anh ở đâu? Anh ở gần đầu số 10 không? Số 11 đấy, số bác sĩ. Cô cứ gọi theo, cô nhìn thấy ai trên danh sách mà cô không thấy đâu gọi mà không thấy tương tác trở lại, tức là treo màn hình vắng. Anh vào là phải ghi số báo danh à? Nguyễn Thị Thu Hương, số 14. Sát mình đấy. Em nè ạ. Cô lúc nãy cho em cho nghe thấy gì ạ? Đây là bạn đang đẩy lại slide này, em nhìn này. Look at the two example. Peter went swimming although it was raining, and another example, the boy whom Mike is looking for is his brother. Are they sentences? Hai cái ví dụ này có phải là câu không? Có. Trả lời rõ ràng có ạ. Dựa trên tiêu chí gì để nói nó là một câu? Dựa trên tiêu chí gì? Có chủ ngữ và vị ngữ ạ. Cứ có chủ ngữ và vị ngữ là thành một câu rồi á. Nhưng cô đang bảo đây chưa phải là một câu đâu. Nguyễn Đăng Hồng Dương, ý của cô đây là gì? Dạ cái gì? Lại đâu mất rồi, cứ treo tên ở đấy thôi. Đấy, vẫn nghe mà. Hai cái này có phải là câu không hả em? Sao câu dưới nhìn nó lạ thế nhỉ? Câu dưới á? Câu dưới câu 3 là câu Cô bảo nó chưa phải là câu đâu. câu đơn với câu ghép. Cô đúng hay là bạn bạn gì nhỉ? Bạn số 14 bạn bảo đấy là câu rồi. Đấy, cô bảo là chưa phải là câu, phản bác lại cô đi. Cái câu dưới hình như whom không cộng chủ ngữ đúng không? Không phải đâu em ạ, đây là hai câu đơn họ ghép lại là như này. Câu thứ nhất là the boy is looking for his brother. Xong bắt đầu là my câu hỏi tiếng Anh chịu. My is looking for his brother. Đại loại là như thế. Thì bởi vì là nó có cái từ is looking for him ấy, thì for him ấy thì bạn có thể dùng từ whom là đúng rồi, không vấn đề gì. Bởi vì đấy là tân ngữ thì là nó là tân ngữ thì nó thành whom. Thì không vấn đề gì, nó không sai. The boy whom is the boy whom Mike is looking for is his brother thì nó không sai. Thế nhưng cô đang phản bác và cô đang bảo là đây không phải là câu. Thì em phải đưa ra là cô sai rồi, đây là một câu thì em phải trình bày được đây là một câu. Sao hả Trinh? Nó cứ rối thế nào nhỉ? Cô ơi, cô đang tập cho bọn em tính phản bác hả cô?
Hả? Kiểu gì? Cô đang tập cho bọn em tính phản bác. Bảo là cái vế này là Trinh em nói cái từ đúng cái từ keyword thì đáng nhẽ người ta phải cao vút lên thì em lại giảm âm lượng. Thế mới chết chứ. liệu Cô không? em nói từ gì nhỉ? Hả? Cô đang tập cho bọn em làm sao cơ? Chắc là phải thích Cách phản bác ấy cô. Không phải đâu. Không phải đâu. tại vì tại vì một câu ấy thì nó phải bắt đầu bằng từ chữ cái in hoa, xong sau đó thì nó phải có một cái dấu full stop thì nó mới là một câu, còn ở đây hai cái này của em đây là một chuỗi thôi chứ nó còn đã có full stop đâu, thì cô phản bác là đây là không phải là câu, mặc dù là em có chủ ngữ và vị ngữ nhưng em đã kết thúc câu đâu, đúng không? Cô có nhìn thấy dấu chấm của em đâu? Dạ vâng. Đấy, thế nên cô bảo đấy là không phải câu, thì khi mà cô nói đây không phải là một câu thì em phải cãi lại đây là một câu, thế nhưng cô vẫn phản bác rằng đây không phải là một câu vì lý do này, thì em có chấp nhận đấy không? Dạ vâng, đây lỗi nhóm em. Không phải nhận lỗi như thế. Cái này nó là ấy thôi, cái này nó chẳng qua là chẳng qua nó là như kiểu là do lỗi đánh máy ấy. Thế nhưng mà kể cả nó là do lỗi đánh máy hay không ấy thì để các em nhìn nhận là khi mình nhìn vào mình viết và thì mình phải biết được đấy nó đã chắc chắn hay chưa, nó đã đúng hay chưa, và nếu nó chưa đúng thì tại sao nó lại chưa đúng, và nếu nó đúng rồi thì tại sao nó lại là đúng. Ý cô đang là như thế. Tôi chấm cuối. Ok không? Vâng. Ok. Rồi em ơi, em tiếp tục đi. Bài của các em tốt mà. The last three is simple and complex sentences. A simple sentence is any sentence with only one independent class. A complex sentence is a combination of one independent class and one or more dependent classes. Example: simple sentence: she can speak 3 languages. Her mom is our teacher. And a complex sentence: the girls whose moms is our teacher can speak 3 languages. Finally, is how to make a complex sentence. The first one is how to use grammar in a complex sentence. When the dependent clause comes first, separate the clause with a comma. When the independent clause comes first, do not separate them. Explains because the earth is creating grammar. Many rare animals are in danger of becoming extinct. Many rare animals are in danger of becoming extinct because the earth is creating grammar. Dừng ở chỗ em một chút, người đẹp ơi, em bách lại cái slide. Không phải slide này, sau slide này. Ví dụ của em mà có đây đúng rồi. Người đẹp ơi, cô đang hỏi này. Ví dụ của em đây là because the earth is getting warmer, many rare animals are in danger of becoming extinct. Tại sao em lại phải dùng một cái động từ thêm đưa in đứng sau một giới từ mà không phải là dùng danh từ luôn? Bởi vì trái đất đang trở nên nóng lên, thế nên là một số động vật quý hiếm đang có nguy cơ tuyệt chủng. Thế tại sao em lại không sau cái in danger of em không dùng luôn danh từ mà em lại dùng danh động từ ở đây? Thôi, người đẹp ơi. Dạ. Ví dụ của em ý. Em nghĩ là chỗ này mình dùng danh động từ nó sẽ đúng hơn đấy cô. Không, nếu như em dùng tức là sau giới từ of thì dùng danh động từ hay là động từ thì không có vấn đề gì, nhưng tại vì là từ extinction thì nó vẫn có danh từ, tại sao em lại phải dùng cái từ becoming? Tại vì em muốn diễn tả cái ý là tức là vì cái trái đất đang nóng lên nên là những cái loài động vật quý hiếm nó cái ngày trở nên tuyệt chủng ấy. Tức là nó dần dần tuyệt chủng. Càng trở nên tuyệt chủng nha, có nguy cơ bị tuyệt chủng ha. Vâng. Rồi, cảm ơn em. Two is using the right subordinator. Time subordinator begins a clause that tells when something happens.
Regions number nature begin across that tells why something happens. And place number teenager begin across that tells where something happens or where something is located. Thank you for listening. Yeah, thank you very much for the sharing. Yeah. The presentation is quite well. Yeah. Other comment for this group number 5, number 6, I'm sorry, number 6. Các bạn khác có nhận xét gì về bài trình bày của nhóm số 6 không ạ? Hey, everybody. Nhóm số 6 ạ. Nếu cô không nhầm là còn một nhóm nữa đúng không? Hết rồi cô. Hết rồi. Ok, 6 nhóm. Ok, các bạn đã trình bày bài, các bạn đã chuẩn bị bài rất là tốt. Thế nhưng mà bây giờ trong đầu óc cô đang nghĩ là trong cái nhóm của các bạn có lúc các bạn dùng là từ phrase, có lúc các bạn dùng từ clause. Thế nên là cô cần phải các bạn làm rõ như thế này. Chúng ta có này, từ was, xong đến phrase, xong đến clause. Clause thì có dependent clause, independent clause. Thế nên là trong cái nhóm của có một nhóm là các bạn dùng cả từ phrase ở đây, cô không hiểu các bạn dùng từ phrase ở đây có nghĩa là gì. Nếu cô không nhầm thì đang là của nhóm 6. Đó là câu rồi. Từ phrase không phải là câu. Nó là cụm từ thôi em. Cụm từ. Mà phrase thì nó sẽ có nhiều phrase, nó có noun phrase, adverbial phrase, prepositional phrase. Còn clause lại là khác. Thế nên là bởi vì là các em dùng cái gì thì nó cần phải nhất quán và nó xuyên suốt trong bài trình bày của mình. Cô cực kỳ là chăm chú nghe giảng đấy nhá. Cô là học sinh ngoan đấy. Cô cần phải làm rõ xem, các em làm rõ thêm ở chỗ đấy. Đấy, em nói em đấy em viết là an independent clause is a phrase that would make sense if it were a sentence on its own. Tại vì phrase ở đây cô đang cực kỳ là bị ambiguous khi mà nhìn thấy từ phrase ở đây. Cái này chắc là phải cái phrase này thì chắc nhóm em sửa thành từ class. Chuẩn rồi, đúng rồi đấy em. Tại vì là chờ cô một phút, đến ai gọi cô chị. Tại vì là như này nhá, các em có này, các em có từ này, tức là chữ này, chữ cái nhá, letter này, từ letter này, xong mới đến word này, từ word này, nhiều word vào thì mới tạo ra phrase này, phrase rồi mới trên phrase là clause này, trong clause thì có dependent clause, independent clause này, trong clause trên clause rồi là sentences này, sentences thì nó có simple sentences này, compound sentences này, complex sentences này, đang là cấp độ từ dễ đến khó đấy ạ, từ đơn giản đến phức tạp đấy ạ. Thế nên các em cần phải làm nhất quán trong tất cả bài trình bày của mình. Đấy là ý kiến của cô. Các bạn khác có ý kiến gì không ạ? Ôi giời ơi, học sinh ngoan đang hỏi đây. Các bạn khác có ý kiến gì không? Cứ không trả lời cô tức là treo màn hình, vắng hết. Có ý kiến giống cô ạ. Tạ Hoài Việt.
Dạ. Dạ cái gì? Em Ý đây kiến à? của em. Em đồng ý kiến với cô ạ. Nguyễn Mạnh Tùng hay là Nguyễn Mạnh Tùng hay Nguyễn Mạnh Duy nhỉ? Tại vì cô số 8 ấy ạ. Số thứ tự số 8 ấy ạ. Đấy, treo màn hình. Who are you? Em là Duy ạ. Em có cái tai nghe. Em có tai nghe em mới bật mic được ạ. Điều đó có nghĩa là gì? Thì em vẫn ở đây ạ. Vâng rồi, cảm ơn anh. Các bạn ơi, các bạn đã trình bày, các bạn đã làm việc rất là tích cực và các bạn đã trình bày những bài trình của các bạn rất là ấn tượng, rất là tốt. Và bây giờ chúng ta làm một cái quiz nhỏ để kiểm tra xem các bạn có nhớ gì không về bài số 1 các bạn vừa học. Ok chưa? Mời các bạn vào đây. E và làm test kìa. Em vào làm test kia. Nghe căng thẳng đấy. Cô cần phải đến mức độ như thế không hả người đẹp? Người đẹp làm cô đang không biết là nó đang nằm ở đâu đây. Để xem cô gửi link này. Em làm test kìa. Vào máy tính này. Cô gửi đường link vào trong cái bot chat, với lại cô gửi đường link vào trong Zalo nhóm lớp, mọi người mở ra làm đi ạ. Đâu nhỉ? Tiếng Anh 2. Tiếng Anh 2 rồi. Dùng tôi vừa dịch nào. Cuối IZS uổng làm ở đây dễ lắm. Yên tâm. Chắc chắn luôn. Tôi không vào được này. Vào gần đây thì không rồi. Vào gần điện thoại. Bây giờ ở đây cái kia này. Bật hơi bị nhiều tab. Làm một cái IZS thì dễ này. Bắt đầu đi. Đi tên của bạn. Đi tên đi. Không phải đi tên đâu. Cô start nha, có 48 bạn tham gia rồi. Làm thôi, gì nữa. Toàn là kiến thức y khoa không hay nhiều. Đang thì học hết học
Ơi, đủ mà. Ở đây này. Em thích thế nào? Chọn cái này nhé. Được. Thế luôn, cháu hiểu ấy. Máu. Phần nào của máu chịu trách nhiệm nhiễm trùng thì chống nhiễm trùng là tiểu cầu đây. Phải. Tế bào bạch cầu á. Chức năng công việc của hồng cầu. Hoạt động chất dinh dưỡng. Chuyển oxy. Cái gì khoảng 55% hồng cầu, tiểu cầu, huyết tương. Huyết tương hả? Huyết tương khoảng 55%. Cái này là cái gì? Sự thiếu hụt hồng cầu trong hệ thống được gọi là bạch huyết sắc tố. Cái gì mang oxy? Huyết tương. Tế bào máu đỏ. Hồng cầu. Tế bào máu đỏ này. Thế là mình đúng. Chức năng của công việc Plasmid là mang theo chất dinh dưỡng đi khắp cơ thể nhiễm trùng. Gì cho tiếng Việt thì trả lời được. Tiếng Anh gì đâu. Máu được làm rồi. Remember keys one solution. Không dịch được. Không dịch được. Chọn đáp án gì đây? Chịu, cái này có biết cái gì đâu. Đáp án chả hiểu cái gì. Nghiên cứu máu về sức khỏe, bệnh tật, nhóm máu, sinh học, sắc tố, hay học gì? Thấy chưa? Chưa. Cái này chọn câu sai để trả lời lại. Chọn nào cũng được mà. Nãy trả lời này. Cái này nãy là cái gì tiểu bạch cầu cái gì ấy. Tế bào bạch cầu. Bộ phận của máu có nhiệm vụ chuyển oxy carbonic đi từ các tế bào cho vào huyết tương. Tế bào máu đỏ.
được tạo chủ yếu 55% là tế bào bạch cầu. Ảo chưa? Mấy câu mẹ. Cái tế bào máu nào có tác dụng để chống lại bệnh tật, Tiểu cầu bảo vệ chống lại bệnh tật à? ừ. Chắc là tiểu cầu. Tế bào bạch cầu á? Đúng rồi, lympho. Sang về video đi. Phần nào của máu mang huyết sắc tố? Tế bào máu đỏ với tế bào với vết thương thì thế nào? Bộ phận nào của máu nhận vụ vận chuyển chất thải, chất dinh dưỡng? Vết thương. Là những người dịch ra. Phải dịch tiếng Việt rồi đấy. Anh còn không hiểu là cái tế bào máu đỏ với cái gì? Mình 48 trên 58. Em chả biết là dịch kiểu gì cả. Chuẩn đấy. Thế kìa. Không cần review lại câu hỏi mà mọi người đều, cái kiến thức của mọi người đã đều ổn rồi thì cô nghĩ là buổi học hôm nay chúng ta có thể trước khi dần cô có một vấn đề như sau. Chốt lại là chúng ta sẽ có là các bạn bài của các bạn ấy ạ, thì là mỗi một môn là các bạn phải viết 2 câu đơn, 2 câu phức, 2 câu ghép. Các bạn phải nghe phép chính tả, và các bạn còn thêm một cái nhiệm vụ nữa là trong phần bài 2 của các bạn ấy, các bạn sẽ hết bài 2 là sẽ kiểm tra giữa hợp phần nhé. Kiểm tra giữa hợp phần của em là sẽ làm trên Google Form. Các em chỉ có là 30 câu, 25 câu đầu là trắc nghiệm ngữ pháp và ngữ pháp, từ vựng, thuật ngữ. 5 câu sau là giáo viên sẽ viết câu cho keywords, và từ cái keywords đó thì giáo viên sẽ viết thành câu hoàn chỉnh, và trong có 4 phương án trả lời, các bạn phải tìm ra phương án trả lời đúng và kích vào cái đó thì để với thang điểm thì là 25 câu sẽ là 0,3 điểm, 3 điểm trên 100, còn 5 cái câu mà viết câu đấy là 5 điểm trên từ điểm 100. Nên là 5 cái câu sau nó sẽ là 5 câu về mặt ngữ pháp và nó khá là nặng, điểm nó khá nặng đấy ạ. 5 câu nhưng nó chiếm là 2 điểm rưỡi trên toàn bài đấy ạ. Dùng cái đấy Google dịch mà không làm kịp mà. Đấy thì là ngữ pháp, từ vựng, ngữ pháp này, từ vựng này, thuật ngữ này, tương đương nhau. Nhưng nó sẽ có 5 câu dựng câu dựa vào keywords, thì cái đó là thang